đi mỡ đi cái đánh kẹt nước nặng lắm.
เ
vừa rồi trên mạng nó đăng nhé, có thịt ca gì đấy. Tất cả mua đi. Chính cái bà đấy là nó người Việt Nam mình xem đâu mà người nước ngoài cũng xem. nhưng mà nó nước ngoài buồn cười lắm, người nước ngoài xem ở đây ở ngoài đó ăn hơn cả các bà. Người ta nhá, người Ấn Độ nhá, bà ơi. người Ấn Độ. Không có cái nó mày tách đi nó bà nó cần. Ô cái này không lấy à, để tao lấy cái này. Ăn đi mẹ ăn đi. Không ăn được. Con kia. Người ăn đi. Ăn này. Đang ăn không. Quả như gì? Không phải. Không thôi. Cao vậy luôn. Chuyện như bà thôi, không ăn thì làm thế nào được. Nó ăn dừa thôi, nó ngoài chặt cơ.
đó chẳng vào áo ấy để cái đẩy kín vào nữa cả anh cái ra còn không tắt mày xếp vào đấy xong không phải nói chờ thuê hết à